Hello my friends, today I'm going to replace the hub bearing on 2016 Cadillac SRX. Follow me to see how I do it. Xin chào các bạn, bữa nay mình thay cái mặt đạn bánh xe với bạn cho chiếc xe 2016 Cadillac các bạn, chiếc SRX. Các bạn theo dõi mình ha. Wheel bearing with the wheel bearing. With the hub assembly.
Thank you for watching this video. If you like this video, give me the thumb up, share and subscribe to my channel. Thank you. Cảm ơn các bạn đã theo dõi kênh chú Ba Lá Lát ha. Các bạn cũng có thể chia sẻ video này cho các bạn khác xem. Và đừng quên đăng ký kênh các bạn. Chúc các bạn một ngày vui vẻ và bình an. Hẹn gặp lại trong video kỳ tới. Cảm ơn các bạn nhiều. Xin chào.